Nếu các bác anh em thợ như mình mà đang băn khoăn không biết lựa chọn mua con máy hàn mic nào về để làm nghề, đầu tư cho nó xứng đáng với đồng tiền bát gạo, thì anh em mình có thể tham khảo qua cái mẫu máy hàn mic NB250E của hàng Jasic.com, hàng Jasic chính hãng tại Việt Nam nhé. Được bảo hành điện tử 18 tháng và bảo hành trên toàn quốc. Hàng đã có thâm niên trên thị trường mười mấy năm rồi và hàng thương hiệu Jasic thì rất là nổi tiếng. Thì đây là em đang bàn giao tại xưởng và các bác anh em mình xem mối hàn thực tế của máy hàn nhé. Đấy, đẹp như này đúng không? Địt mẹ con chọn. Đi về thử quay. Địt mẹ con Thôi chọn. đi về đi thử